Chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ học ghép vần đơn giản với chữ A, B, C. Các bạn cùng đọc theo cô nhé. A, B, C, A, B, C. Con đọc rất tốt. Hoan hô. B A ba. B A huyền bà. C A sắc cá. B A ba. B A huyền bà. Ba bà. Cờ A huyền cà. Cờ A hỏi cả. Bờ A ba. Cả ba. Con đọc rất là đúng. Yeah. Bờ A ba. Bờ A ba. Ba ba. Bờ A huyền bà. Bờ A ba. Bà ba. Bờ A ba. Cờ A ca. Ba ca. Xuất sắc, con làm tốt lắm. A á. Ớ. Bờ. Cờ. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở các clip sau nhé. Đừng quên ấn đăng ký kênh để theo dõi các bài học thú vị khác.